cho hả? Để nó thay nó khỏi mình còn lại tự. Thay nó mê nó đấy. Ừ, nó mê mà nó xỉn. Lô là 200. Lô là 200. Lô trên thích tô. Bạn lâu nôi. Ừ. Lô nó hỏi nó thử. Kíp bồm. Bạn hát ơn kíp bồm. Kíp bồm. Người này hẳn thỏng. Hẳn thỏng. นี่ตัวดําอันนี้มันไข่ก่อนไข่ก่อนแล้วมันถึงจักรวนวันนี้ได้ก็ได้ถ้าจะไม่เฮ็ดเฮียนจบขึ้นงานเฮ็ดเฮียน